Đúng như Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken từng tuyên bố, hiện nay không nơi nào trật tự hàng hải dựa trên luật lệ bị đe dọa nghiêm trọng hơn ở Biển Đông. Và người thực hiện những động thái khiến cả thế giới quan ngại ấy không ai khác chính là Trung Quốc. Để thách thức những tuyên bố chủ quyền phi lý, Mỹ đã lập một nhóm tác chiến với 2 chiến hạm và quân số từ 3 đơn vị để diễn tập trên Biển Đông. Sau chuyến thăm của Bộ trưởng Quốc phòng Mỹ, Philippines khôi phục hoàn toàn thỏa thuận các lực lượng thăm viếng VFA. Do nhiều yếu tố khách quan, nền kinh tế Triều Tiên suy giảm mạnh nhất trong 23 năm qua. Sức hút của sân chơi trên không gian là không thể phủ nhận. Sau hàng loạt các tỷ phú, cuộc đua vũ trụ lại nóng hơn khi có thêm người chơi mới. Đó là ông lớn nào? Các thông tin đáng chú ý khác, Thủ tướng Samoa xác nhận hủy bỏ dự án cảng do Trung Quốc hậu thuẫn. Mỹ tung biện pháp mạnh để mở rộng tiêm vaccine. Liên Hiệp Quốc gia hạn lệnh cấm vận vũ khí của Cộng hòa Trung Phi thêm 1 năm. Campuchia tạm dừng mọi hoạt động du lịch trên toàn quốc để phòng chống Covid-19. WHO cảnh báo biến thể Delta đang hoành hành tại Trung Đông. Quý vị đang theo dõi FBNC Thế giới hôm nay. Xin kính chào quý vị, mời quý vị bắt đầu theo dõi FBNC Thế giới hôm nay. Nhằm thách thức những tuyên bố chủ quyền phi lý của Trung Quốc tại khu vực, vừa qua hạm đội 7 của Mỹ đã lập một nhóm tác chiến với 2 chiến hạm và quân số từ 3 đơn vị để diễn tập trên Biển Đông. Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken từng tuyên bố không nơi nào mà trật tự hàng hải dựa trên luật lệ lại bị đe dọa nghiêm trọng hơn như ở Biển Đông. Trung Quốc vẫn tiếp tục cưỡng ép và hăm dọa các quốc gia ven biển Đông Nam Á, đe dọa tự do hàng hải tại tuyến đường biển toàn cầu quan trọng này. Theo thông báo của Hải quân Mỹ vào ngày 28 tháng 7, khu trục hạm USS Kidd, tàu chiến đấu ven biển USS Hausa cùng một đội xử lý vật liệu nổ từ 3 đơn vị khác nhau của hạm đội 7 đã tập hợp thành nhóm hành động mặt nước SAG trong quá trình hoạt động trên Biển Đông. Đợt hội quân và diễn tập chung của nhóm hành động này diễn ra từ đầu tháng 7. Trong thông báo có viết đây là lần đầu tiên một tàu chiến đấu ven biển và một khu trục hạm thành lập nhóm tác chiến mặt nước được lực lượng viễn chinh hải quân NEF hỗ trợ, cho phép chỉ huy hạm đội mở rộng hoạt động tác chiến ven biển, trên biển và dưới mặt nước. SAG đã tổ chức diễn tập tác chiến chống hạm, chống ngầm và đối phó thủy lôi trên Biển Đông. Các thủy thủ trên 2 chiến hạm tham gia huấn luyện cơ động chiến đấu, đối phó thủy lôi bằng tàu lặn không người lái, phối hợp bay biển với trực thăng MH-60S và MH-60R. Vừa qua, Bộ trưởng Quốc phòng Philippines Delfin Lorenzana cho biết nước này đã khôi phục hoàn toàn thỏa thuận các lực lượng thăm viếng VFA từ năm 1998. Thông báo này được đưa ra trong thời điểm chuyến thăm Philippines của Bộ trưởng Quốc phòng Mỹ Lloyd Austin từ ngày 29 đến ngày 30 tháng 7. Trong chuyến thăm Philippines của Bộ trưởng Quốc phòng Mỹ Lloyd Austin từ ngày 29 đến ngày 30 tháng 7, Bộ trưởng Quốc phòng Philippines Delfin Lorenzana cho biết nước này đã khôi phục hoàn toàn thỏa thuận các lực lượng thăm viếng VFA ký kết vào năm 1998. Mỹ và Philippines đang đối mặt với một loạt các thách thức từ khủng hoảng khí hậu đến đại dịch. Như cách mà hai nước vẫn đang làm, một liên minh Mỹ-Philippines kiên cường mạnh mẽ vẫn đóng vai trò quan trọng đối với an ninh ổn định và thịnh vượng của khu vực Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương. Sự kiện này đánh dấu một sự đảo ngược quyết định trước đó khi Tổng thống Rodrigo Duterte hồi năm ngoái tuyên bố với Mỹ rằng ông sẽ hủy bỏ thỏa thuận chủ chốt cho phép sự hiện diện của binh sĩ Mỹ trên lãnh thổ quốc gia Đông Nam Á này. VFA đặt ra những quy định về việc luân chuyển hàng ngàn binh sĩ Mỹ vào và ra khỏi Philippines để tham gia các cuộc tập trận. Mới đây, Ngân hàng Trung ương Hàn Quốc cho biết trong năm 2020, nền kinh tế của Triều Tiên đã bị suy giảm mạnh nhất trong 23 năm do bị ảnh hưởng bởi các lệnh trừng phạt liên tục của Liên Hiệp Quốc, các biện pháp phong tỏa chống Covid-19 và thời tiết không thuận lợi. Theo BOK, nền kinh tế Triều Tiên có mức giảm tồi tệ nhất từ năm 1997, đảo ngược mức tăng trưởng 0,4% trong năm 2019. Trong khi Triều Tiên đến nay vẫn chưa ghi nhận bất cứ ca nhiễm Covid-19 nào, nhưng nhà lãnh đạo Kim Jong-un hồi tháng trước cho biết việc triển khai hàng loạt các biện pháp chống dịch nghiêm ngặt đã gây ra một cuộc khủng hoảng kinh tế nghiêm trọng. Triều Tiên đóng cửa biên giới và ngừng giao thương với Trung Quốc sau khi đại dịch bùng phát. Cụ thể, trong năm ngoái, sản lượng công nghiệp chiếm 28% nền kinh tế Triều Tiên đã giảm 5,9%, trong khi sản lượng nông lâm nghiệp và thủy sản giảm 7,6%. Trong khi đó, khối lượng thương mại quốc tế của Triều Tiên giảm 73,4%.
Thưa quý vị, cuộc đua không gian chưa bao giờ trở nên sôi nổi như trong thời gian này. Theo CNN vừa qua, Porsche SE đã thông báo đầu tư vào công ty khởi nghiệp vũ trụ ESA Aerospace của Đức nhằm cạnh tranh với Blue Origin và SpaceX trong dịch vụ phóng vệ tinh và sản xuất tên lửa. Nhu cầu thương mại về phóng vệ tinh nhỏ dự kiến tăng mạnh trong những năm tới khi các công ty trong các ngành mới nổi và truyền thống ngày càng phụ thuộc vào công nghệ vệ tinh để chạy các ứng dụng phần mềm. Trong bối cảnh Blue Origin và SpaceX đã chạy đua nhau trong sứ mệnh vũ trụ có người lái, công ty ESA Aerospace cho rằng mình có thể cạnh tranh trong thị trường ngày càng phát triển này để phóng vệ tinh nhỏ vào quỹ đạo trái đất. Công ty đang lên kế hoạch phóng thử nghiệm lần đầu vào năm tới. Porsche SE đang đầu tư vào ESA Aerospace cùng với công ty đầu tư mạo hiểm HV Capital và ngân hàng Thụy Sĩ Lombard Odier. Porsche SE đầu tư 75 triệu đô la vào ESA Aerospace, tham gia vào vòng gọi vốn trị giá 165 triệu đô la với các nhà đầu tư. Porsche SE cho biết sẽ nhận được cổ phần 2 con số. Trong tuyên bố phát ngày 28 tháng 7, ESA Aerospace nói, việc gọi vốn sẽ giúp cho ESA Aerospace đầu tư thêm vào cơ sở hạ tầng sản xuất, thử nghiệm và phóng dành cho các hoạt động thương mại và sản xuất rocket tự động. ESA Aerospace nhận định vũ trụ là nền tảng công nghệ cho nhiều ngành trên thế giới, từ ô tô cho đến viễn thông, mang lại tiến bộ và khả năng mới cho thế giới Internet vạn vật, lưu trữ và mã hóa dữ liệu, ứng dụng nông nghiệp thông minh, giám sát đối phó với biến đổi khí hậu. Theo công ty này, thị trường dịch vụ phóng vệ tinh vào vũ trụ toàn cầu sẽ tăng lên trên 35,4 tỷ đô la vào năm 2027, gần 1/3 trong số đó sẽ bắt nguồn từ triển khai vệ tinh vừa và nhỏ. Vào ngày 30 tháng 7 vừa qua, bà Fiami Naomi Mataafa, thủ tướng mới của Samoa, đã xác nhận hủy bỏ dự án xây cảng với Trung Quốc. Tuy nhiên, bà cho biết quyết định này không liên quan gì đến mối quan hệ song phương. Bà cho biết Samoa sẽ chỉ chấp thuận các khoản đầu tư mang lại lợi ích rõ ràng cho đất nước của mình. Bà bày tỏ nghi ngờ về sự tăng trưởng của đảo quốc khi trở thành con tốt trong cuộc tranh cãi địa chính trị giữa hai siêu cường quốc Mỹ-Trung. Bộ Ngoại giao Trung Quốc cho biết hôm thứ Sáu 30 tháng 7 rằng Trung Quốc đã tổ chức các cuộc thảo luận sơ bộ với Samoa về tính khả thi của việc xây dựng cảng theo yêu cầu của chính phủ cũ. Tuyên bố cho biết Trung Quốc luôn tuân thủ nguyên tắc tôn trọng lẫn nhau và tham vấn trên cơ sở bình đẳng trong việc tiến hành hợp tác đối ngoại. Samoa là một quốc đảo với khoảng 200.000 dân, nền kinh tế phụ thuộc vào canh tác tự cung tự cấp, bên cạnh đó là phát triển du lịch, xuất khẩu thủy hải sản và dừa. Thủ tướng mới của Samoa nhấn mạnh rằng Trung Quốc đã là một đối tác lâu dài và chính phủ của bà sẽ đánh giá mối quan hệ song phương giống như cách mà họ đánh giá tất cả các mối quan hệ với các nước khác. Trung Quốc là chủ nợ lớn nhất của Samoa, chiếm khoảng 40% hoặc khoảng 160 triệu đô la nợ nước ngoài của nước này. Theo Reuters, vào ngày 30 tháng 7 vừa qua, cảnh sát Hồng Kông cho biết vừa mở một cuộc điều tra về vụ những người hâm mộ địa phương đã la ó bài quốc ca của Trung Quốc tại Olympic Tokyo. Hồng Kông vừa đạt được thành tích tốt ở Olympic trong lịch sử khi anh Edgar Cheung giành được huy chương vàng ở môn đấu kiếm và Siêu Han Hockey đoạt 2 huy chương bạc ở môn bơi lội. Hàng trăm người hâm mộ Hồng Kông đã tập trung tại một trung tâm mua sắm vào tối 26 tháng 7 để xem chiến thắng của anh Cheung với những tràng pháo tay và cổ vũ cuồng nhiệt khi vận động viên này vượt lên dẫn đầu để đoạt huy chương vàng. Tại lễ trao huy chương, một số người hâm mộ la ó khi quốc ca của Trung Quốc được cử hành và sau đó hô vang "Chúng tôi là dân Hồng Kông" trong các cảnh được truyền hình trực tiếp. Đây là câu thường được người hâm mộ bóng đá hô vang khi quốc ca của Trung Quốc vang lên trước các trận đấu. Hội đồng Bảo an Liên Hiệp Quốc hôm thứ Năm 29 tháng 7 đã gia hạn lệnh cấm vận vũ khí của Cộng hòa Trung Phi CAR và chế độ trừng phạt có mục tiêu thêm 1 năm nữa. Tuy nhiên, Trung Quốc đã bỏ phiếu trắng vì cho rằng các biện pháp này nên được loại bỏ. Hội đồng Bảo an đã áp đặt lệnh cấm vận vũ khí đối với CAR vào tháng 12 năm 2013, khi phiến quân Selaka, chủ yếu là người Hồi giáo, lật đổ tổng thống khi đó là ông François Bozizé, khiến lực lượng dân quân chủ yếu là người Cơ đốc giáo đáp trả quyết liệt. Một chế độ trừng phạt có mục tiêu đã được thông qua vào năm 2014, đồng thời lực lượng gìn giữ hòa bình của Liên Hiệp Quốc cũng được triển khai tới đất nước này. Và kể từ đó, đất nước giàu vàng và kim cương với 4,7 triệu dân này đã chìm trong bạo lực. 去年底以来，中非顺利完成大选进程。
Có vẻ ngày càng có sự mất kết nối giữa các lệnh trừng phạt của Hội đồng Bảo an và tình hình đang diễn biến trên thực địa. Mục đích của lệnh trừng phạt là giúp CAA khôi phục sự ổn định quốc gia và trật tự xã hội. Tuy nhiên, trên thực tế, lệnh cấm vận vũ khí ngày càng trở ngại và cản trở nỗ lực của chính phủ CAA trong việc tăng cường khả năng an ninh. 14 thành viên còn lại của Hội đồng Bảo an đã bỏ phiếu ủng hộ việc mở rộng lệnh cấm vận vũ khí. Chính phủ CAA chỉ có thể nhập vũ khí với sự chấp thuận của Hội đồng Bảo an Liên Hiệp Quốc. Trong một bài phát biểu trên đài phát thanh France Inter vừa qua, Bộ trưởng Tài chính Pháp Bruno Le Maire cho biết điện thoại của ông đang được điều tra để xác minh xem liệu nó có bị ảnh hưởng bởi phần mềm gián điệp Pegasus hay không. Chúng tôi đang trong quá trình điều tra và không loại trừ cả thiết bị cá nhân của tôi. Tôi không thể tiết lộ về chuyện này quá nhiều, nhưng đó là một vấn đề nghiêm trọng. Tổng thống đã nói rất rõ ràng. Ông ấy nói rằng Pháp sẽ hành động phù hợp tùy thuộc vào kết luận mà chúng tôi điều tra được. Theo điều tra của 17 tổ chức truyền thông, phần mềm Pegasus, một sản phẩm do tập đoàn NSO của Israel phát triển, được sử dụng trong các vụ tấn công nhằm vào điện thoại thông minh của nhà báo, giới chức chính phủ và các nhà hoạt động nhân quyền trên khắp thế giới. Trước đó, tổ chức báo chí phi lợi nhuận Forbidden Stories có trụ sở tại Paris vào ngày 20 tháng 7 cho biết các số điện thoại của Tổng thống Emmanuel Macron và nhiều quan chức cấp cao trong chính phủ Pháp đã nằm trong số các mục tiêu tiềm năng của phần mềm theo dõi Pegasus do công ty NSO phát triển. Mới đây, Tổng thống Mỹ Joe Biden đã công bố quyết định mới về việc tiêm ngừa vaccine COVID-19. Theo đó, toàn bộ nhân viên, liên bang và nhà thầu phải tiêm vaccine đầy đủ thì mới được làm việc. Nếu không, họ sẽ phải đeo khẩu trang tại nơi làm việc, giữ khoảng cách và phải xét nghiệm mỗi tuần ít nhất một lần, cộng với việc bị hạn chế đi lại. Quy định này ảnh hưởng đến 2,1 triệu nhân viên liên bang và hàng triệu người làm việc do các hợp đồng của liên bang, không áp dụng cho khoảng 650.000 nhân viên dịch vụ bưu chính Mỹ. Nhân viên liên bang sẽ được trả lương trong ngày nghỉ để tiêm vaccine hoặc đưa con đi tiêm và được cho nghỉ để hồi phục nếu bị phản ứng phụ sau tiêm. Doanh nghiệp vừa và nhỏ được hoàn tiền để trả lương cho nhân viên nghỉ để đưa gia đình đi tiêm vaccine. Ông Biden nói rằng điều này không công bằng cho những người đã tiêm vaccine, nhưng nhấn mạnh nó cần thiết để chấm dứt đại dịch. Các trường trung học công lập trên toàn quốc phải dựng ít nhất một điểm tiêm vaccine trong những tuần tới để tiêm cho học sinh. Mặt khác, chính sách mới yêu cầu khách tham quan các tòa nhà liên bang hoặc dự sự kiện do liên bang tổ chức phải tiêm vaccine hoặc xét nghiệm âm tính trong 3 ngày trước. Ngoài ra, chính quyền đang xem xét quy định bắt buộc quân nhân tiêm vaccine. Biện pháp mới được đưa ra trong bối cảnh tốc độ tiêm vaccine tại Mỹ chậm lại, trong khi biến chủng Delta lây lan nhanh, gây lo ngại bùng phát làn sóng COVID-19 mới. Theo số liệu của Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh Mỹ, khoảng 163,8 triệu người trong tổng số 330 triệu người Mỹ đã tiêm đủ liều vaccine. Còn tại Nhật Bản, vào ngày 30 tháng 7, chính phủ nước này đã quyết định mở rộng phạm vi áp dụng tình trạng khẩn cấp về y tế do dịch COVID-19 ra 4 tỉnh, trong đó có 3 tỉnh giáp thủ đô Tokyo là Chiba, Kanagawa và Saitama, và tỉnh Osaka ở phía Tây. Đây là 4 tỉnh đang nằm trong danh sách áp dụng các biện pháp phòng dịch trọng điểm. Quyết định này được đưa ra chỉ sau một ngày sau khi thủ đô Tokyo ghi nhận số ca mắc mới cao kỷ lục, dẫn tới những lo ngại về sự sụp đổ của hệ thống y tế trong lúc Olympic Tokyo 2020 đang diễn ra. Theo dự kiến, tình trạng khẩn cấp sẽ bắt đầu có hiệu lực ở 4 tỉnh trên từ ngày 2 đến ngày 31 tháng 8. Bên cạnh đó, Nhật Bản cũng quyết định kéo dài thời gian áp dụng biện pháp này ở Tokyo và tỉnh Okinawa cho đến ngày 31 tháng 8, dài hơn 9 ngày so với kế hoạch ban đầu. Như vậy, Nhật Bản sẽ áp dụng tình trạng khẩn cấp về y tế ở 6 tỉnh thành tới ngày 31 tháng 8. Nước này cũng quyết định đưa 5 tỉnh gồm Hokkaido, Ishikawa, Kyoto, Hyogo và Fukuoka vào danh sách áp dụng các biện pháp phòng dịch trọng điểm trong thời gian từ 2 tháng 8 đến 31 tháng 8. Trong khi đó, tại Thái Lan, chưa phải đối mặt với làn sóng lây nhiễm COVID-19 trầm trọng, thủ đô Bangkok đã quyết định tiêm chủng cho nhà sư và những người đang làm việc trong chùa vào ngày 30 tháng 7 vừa qua. Hôm nay, văn phòng thủ đô Bangkok đã mời khoảng 600 nhà sư, đầu bếp và những người đang làm việc trong các ngôi chùa trong quận Thonburi đến tiêm phòng. Các quan chức cho biết trước mắt chiến dịch này sẽ tiêm vaccine AstraZeneca cho 221 ngôi chùa ở Bangkok, sau đó sẽ bắt đầu mở rộng ra các khu vực khác trên cả nước. Mặc dù Thái Lan đã nhận được 1,5 triệu liều vaccine của Pfizer do chính phủ Mỹ tài trợ, tuy nhiên động lực chính của nước này cho đến nay phụ thuộc vào vaccine của Sinovac và AstraZeneca. Tiến trình tiêm chủng cũng phải đối mặt với sự chậm trễ. Cho đến nay, chỉ có 5,6% trong tổng số 66 triệu dân của đất nước được tiêm chủng đầy đủ.
Tại Hàn Quốc vừa qua, nhóm xúc tiến tiêm chủng vaccine COVID-19 đã công bố kế hoạch tiêm chủng trong tháng 8 và tháng 9. Khoảng 17,77 triệu người dân trong độ tuổi từ 18 đến 49 có thể đặt lịch tiêm từ ngày 9 tháng 8. Ngày đặt lịch tiêm được áp dụng theo số cuối của ngày sinh. Ví dụ trong ngày 9 tháng 8, những người sinh ngày 9, ngày 19 và 29 có thể đặt lịch tiêm. Thời gian đặt lịch là từ 8 giờ cùng ngày đến 6 giờ chiều ngày hôm sau. Chính phủ sẽ phân bố lượng vaccine đồng đều theo từng ngày, nên những người đăng ký sau cũng sẽ có cơ hội tiêm tương đương. Việc đặt lịch tiêm bổ sung hoặc điều chỉnh đặt lịch sẽ được tiến hành trong vòng 1 tháng từ ngày 19 tháng 8. Sau khi đặt lịch tiêm vaccine thành công, người dân sẽ được tiêm từ ngày 26 tháng 8 đến 30 tháng 9 tại các trung tâm tiêm chủng hoặc cơ sở y tế đã đăng ký bằng vaccine của Pfizer hoặc Moderna. Ngoài ra, người dưới 40 tuổi nếu được thuộc đối tượng ưu tiên, như người làm ngành nghề thiết yếu sẽ có thể đặt lịch tiêm từ ngày 3 tháng 8 và được tiêm vào ngày 17 tháng 8 bằng vaccine của Pfizer hoặc Moderna tại các trung tâm tiêm chủng trên toàn quốc. Tình hình dịch bệnh tại Campuchia cũng đang diễn biến hết sức phức tạp. Mới đây, Bộ trưởng Du lịch Campuchia đã có văn bản gửi Giám đốc du lịch các tỉnh thành yêu cầu tạm dừng mọi hoạt động du lịch trên cả nước từ ngày 30 tháng 7 đến hết ngày 12 tháng 8 để phòng chống dịch COVID-19. Theo quyết định này, tất cả các sở du lịch phải thành lập một tổ công tác để giám sát việc này, không cho phép tổ chức bất kỳ hoạt động du lịch nào trong thời gian quy định. Trong ngày 29 tháng 7, chính quyền Campuchia cũng quyết định tạm dừng bán vé tham quan các khu du lịch tại quần thể Angkor trong thời gian 14 ngày từ 30 tháng 7 đến ngày 12 tháng 8. Theo Quốc vụ Khanh Bộ Du lịch Campuchia Top Sihek, đây là bước đầu tiên của các tỉnh thành chúng ta phòng chống dịch COVID-19 theo chỉ thị của chính phủ. Trong thời gian tới, Bộ Du lịch sẽ tiếp tục có những chỉ đạo cụ thể đối với từng lĩnh vực liên quan. Tại khu vực Trung Đông, Tổ chức Y tế Thế giới WHO cho rằng biến thể Delta có khả năng lây nhiễm cao, đang khiến số ca mắc COVID-19 tăng vọt tại khu vực này, gây ra làn sóng dịch bệnh thứ tư tại đây, nơi mà tỷ lệ dân số được tiêm vaccine vẫn ở mức thấp. Theo WHO, biến thể Delta được phát hiện đầu tiên tại Ấn Độ đã xuất hiện ở 15 trong số 22 quốc gia và vùng lãnh thổ ở Trung Đông, từ Maroc đến Pakistan. Giám đốc WHO khu vực Đông Địa Trung Hải Ahmed Al-Mathadi cho biết hầu hết các ca nhiễm và nhập viện mới là những người chưa được tiêm chủng vaccine ngừa COVID-19. Tính đến tuần cuối tháng 7 này, chỉ 41 triệu người, tương đương 5,5% dân số tại khu vực Trung Đông, đã được tiêm đủ liều vaccine. Số liệu thống kê cho thấy số ca nhiễm mới và tử vong trong tháng 6 tại khu vực Trung Đông đã tăng lần lượt là 55% và 15% so với tháng trước. Cũng tại Trung Đông, vừa qua Saudi Arabia thông báo nước này sẽ mở cửa biên giới cho du khách nước ngoài đã tiêm đủ liều vaccine phòng COVID-19 sau 17 tháng đóng cửa do đại dịch. Bộ Du lịch Saudi Arabia nêu rõ nước này vẫn duy trì biện pháp hạn chế đối với cuộc hành hương của người Hồi giáo, vốn thu hút hàng triệu tín đồ trên khắp thế giới mỗi năm. Quy định mới của Saudi Arabia có hiệu lực từ ngày 1 tháng 8. Theo đó, những du khách nước ngoài đã tiêm đủ liều vaccine nước này cấp phép, gồm vaccine của các hãng Pfizer, AstraZeneca, Moderna hoặc Johnson & Johnson và có xét nghiệm PCR âm tính với virus SARS-CoV-2 được thực hiện trong vòng 72 tiếng trước ngày khởi hành sẽ được nhập cảnh vào Saudi Arabia mà không cần phải cách ly. Bên cạnh đó, các du khách cũng phải khai báo y tế với các nhà chức trách nước sở tại. Chuyển sang các thông tin khác, mới đây nhằm tạo một lộ trình để công nhận tư cách công dân Mỹ cho những người nhập cư thuộc thế hệ Dreamers, Tổng thống Mỹ Joe Biden cho biết các nghị sĩ đảng Dân Chủ đang xây dựng một dự thảo ngân sách có thể giải quyết các vấn đề di cư hiện nay. Thông tin này được đưa ra sau khi Tổng thống Joe Biden và Phó Tổng thống Kamala Harris có cuộc thảo luận với các nghị sĩ Dân Chủ về chương trình hành động trì hoãn trục xuất những người nhập cư trái phép vào Mỹ khi còn nhỏ, DACA. Tổng thống Biden cho biết ông đã đề cập đến việc đưa một đề xuất về di cư vào dự thảo ngân sách trị giá 3.500 tỷ đô la trên. Trong khi đó, thượng nghị sĩ đảng Dân Chủ Dick Durbin, người cũng tham gia cuộc họp trên, khẳng định đảng này có cơ hội thúc đẩy những cải cách trong vấn đề di cư thông qua dự thảo ngân sách trên và Tổng thống Biden đã ủng hộ bước đi này. Cũng tại Mỹ, mới đây, một thẩm phán tại Tòa án Los Angeles của Mỹ đã bác đơn kháng cáo của ông trùm Hollywood Harvey Weinstein, trong đó yêu cầu tòa án bỏ 2 tội danh tấn công tình dục một phụ nữ. Theo đó, thẩm phán Lisa Lencher đã bác bỏ lập luận của luật sư bào chữa cho ông Weinstein rằng cáo buộc lạm dụng phụ nữ tại một khách sạn trong khoảng thời gian từ năm 2004 đến năm 2005, chống lại thân chủ của mình là nằm ngoài thời hạn truy tố. Ngoài ra, thẩm phán Lencher cũng bác bỏ bào chữa của luật sư liên quan đến tội danh quấy rối một phụ nữ hồi năm 2010 mà ông Weinstein đang phải đối mặt.
đồng thời yêu cầu công tố viên bổ sung tội danh này vào cáo trạng. Ông Weinstein bị tòa án New York, Mỹ kết án vào tháng 2 năm 2020 vì tội lạm dụng phụ nữ, phải nhận mức án 23 năm tù. Ông còn đang đối mặt với 11 tội danh tấn công 5 phụ nữ từ năm 2004 đến năm 2013 tại Beverly Hills và Los Angeles. Nếu bị kết án về 11 tội danh này, ông Weinstein sẽ phải đối mặt với mức án tổng cộng lên tới 140 năm tù giam. Theo Reuters đưa tin, hãng Walt Disney mới đây đã lên tiếng bác bỏ đơn khiếu nại mà ngôi sao Scarlett Johansson, diễn viên đảm nhiệm vai chính trong phim bom tấn siêu anh hùng Marvel Black Widow, Quả Phụ Đen, đã đệ trình lên tòa án thượng thẩm Los Angeles vì cô cho rằng Disney đã vi phạm hợp đồng khi triển khai việc phát hành trực tuyến bộ phim cùng thời điểm chiếu rạp, khiến mức thù lao của cô bị giảm. Đại diện hãng Disney khẳng định họ đã tuân thủ đúng hợp đồng, đồng thời nhấn mạnh rằng việc phát hành bộ phim Black Widow trên các nền tảng trực tuyến trong bối cảnh nhiều rạp chiếu phim trên thế giới vẫn đang đóng cửa là để gia tăng đáng kể số tiền cát xê cho nữ diễn viên Scarlett Johansson. Hãng này cũng cho biết đến nay nữ diễn viên đã nhận được 20 triệu đô la Mỹ. Theo tạp chí Forbes, năm 2018 và 2019, cô Scarlett Johansson đứng đầu danh sách nữ diễn viên được trả lương cao nhất thế giới. Thu nhập trước thuế của cô đã đạt 56 triệu đô la Mỹ trong khoảng thời gian từ tháng 6 2018 đến tháng 6 2019. Black Widow do Kate Shortland làm đạo diễn, có nội dung xoay quanh sát thủ người Nga. Bộ phim bắt đầu được công chiếu từ ngày 9 tháng 7 và đã thu về 80 triệu đô la Mỹ tại phòng vé Bắc Mỹ trong tuần đầu ra mắt. Chuyển sang một thông tin về thời tiết, mới đây, Cơ quan Khí tượng Quốc gia Hy Lạp EMY cảnh báo nước này sắp phải trải qua một đợt nắng nóng gay gắt và kéo dài trong 10 ngày tới, với nhiệt độ có thể lên tới 44 độ C tại vùng đất liền. Theo EMY, nắng nóng dự báo sẽ lên tới đỉnh điểm vào đầu tuần tới, song sẽ tiếp tục kéo dài cho đến hết ngày 6 tháng 8. EMY nêu rõ, trong đất liền, nhiệt độ cao nhất trong 3 ngày tới sẽ dao động từ 42 đến 44 độ C, trong khi trên các đảo và vùng duyên hải, nhiệt độ sẽ thấp hơn từ 2 đến 3 độ C. Vào ban đêm, dự báo nhiệt độ ở mức trung bình là 28 độ C. Giám đốc EMY Theodonis Kolidas cho biết đợt nắng nóng sắp tới là một hiện tượng thời tiết rất nguy hiểm với mức chênh lệch ít giữa nhiệt độ cao nhất và nhiệt độ thấp nhất. Vào cuối tuần tới, đợt nắng nóng từ Bắc Phi sẽ làm cho nhiệt độ ở Hy Lạp tăng lên 44 độ C ở một số vùng. Theo các chuyên gia, đây sẽ là đợt nắng nóng dài thứ 2 ở Hy Lạp trong mùa hè này, sau đợt nắng nóng đầu tiên trong tháng 6 kéo dài 11 ngày, được cho là đợt nắng nóng nghiêm trọng nhất ở nước này kể từ năm 2007. Nằm vắt vẻo giữa hai vách đá ở tỉnh Hồ Nam, Trung Quốc, cây cầu treo thủy tinh Zhejiang Grand Canyon có đáy bằng kính cao 430 m, có thể mang đến cho du khách một trải nghiệm hòa mình với thiên nhiên một cách rất đặc biệt. Từ đây, du khách có thể ngắm nhìn toàn bộ khung cảnh của rừng quốc gia Zhejiang, một di sản thế giới được UNESCO công nhận. Đây là một điểm thu hút khách du lịch quốc tế nổi tiếng với những cây cột và những đỉnh đá sa thạch Anh kéo dài bất tận trong mây, cùng với những khe và hẻm núi sâu. Hiện tại, nơi đây đang tổ chức hoạt động nhảy bungee. Hoạt động này bắt đầu mở cửa vào cuối năm 2020. Tuy nhiên, đó cũng là lúc đại dịch Covid-19 bùng nổ trên toàn cầu, buộc chính phủ phải áp đặt nhiều hạn chế nghiêm ngặt để phòng chống dịch. Chi phí cho mỗi lần nhảy bungee là khoảng 306 đô la Mỹ, giảm 40% so với năm ngoái. Và những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc lại FBNC Thế giới hôm nay. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Hẹn gặp lại quý vị vào các bản tin tiếp theo.